trong phần sau của chương trình, liên quan đến xung đột Đông Âu, Thủ tướng Hungary nói Ukraine không thể chiến thắng. Lý do là gì? Thụy Điển khẳng định đã đáp ứng tất cả yêu cầu đặt ra để gia nhập NATO. EU thông qua luật đề phòng chính phủ nước ngoài truy cập dữ liệu bất hợp pháp. Theo một nghiên cứu của Reuters, ông Trump là Tổng thống Mỹ còn sống duy nhất không phải là hậu duệ của chủ nô. Giữa nhiệt độ lên tới 45 độ C, Ả Rập Xê Út khuyến cáo khách hành hương Hajj nên tránh ánh nắng trực tiếp. Chiêm ngưỡng ngôi nhà búp bê Barbie ngoài đời thực. Thủ tướng Hungary Viktor Orbán vừa cho biết thật sai lầm nếu suy nghĩ rằng viện trợ quân sự của phương Tây sẽ giúp Ukraine đánh bại Nga trên chiến trường. Nhà lãnh đạo đồng thời mô tả sự hợp tác giữa Ukraine và phương Tây là một thất bại. Trong cuộc phỏng vấn của tờ báo Đức Bild, Thủ tướng Orbán nêu rõ vấn đề là Ukraine sẽ hết binh lính sớm hơn Nga. Nhân lực mới là yếu tố quyết định cuối cùng. Nhà lãnh đạo cũng bác bỏ lập luận của người phỏng vấn rằng Ukraine sẽ bị Nga chiếm đóng toàn bộ lãnh thổ nếu không có sự hỗ trợ của phương Tây. Ông Orbán nhấn mạnh đây là một giả thuyết không có căn cứ. Theo Thủ tướng Hungary, Ukraine sẽ đối mặt với tổn thất không thể tưởng tượng được nếu không có một lệnh ngừng bắn càng sớm càng tốt. Họ sẽ mất một lượng lớn tài sản và nhiều nhân mạng hơn. Đó là lý do tại sao hòa bình là giải pháp duy nhất vào lúc này. Ông Orbán nói và cho biết thêm, tuy nhiên chiến sự sẽ không dừng lại cho đến khi Washington, đồng minh chính của Kiev, muốn điều đó. Trong cuộc phỏng vấn, Thủ tướng Hungary cũng một lần nữa chỉ trích các biện pháp trừng phạt của EU lên Moscow. Ông nói họ nghĩ rằng việc này sẽ khiến Nga phải quỳ gối và giúp lập lại nền hòa bình ở Ukraine. Nhưng nỗ lực của họ đã thất bại. Các biện pháp trừng phạt đều không có tác dụng. Chúng tôi hiện là một trong ít quốc gia thành viên EU còn duy trì mối quan hệ hợp tác kinh tế với Nga, vì điều này tốt cho người dân của chúng tôi. Bình luận về cuộc nổi dậy của Wagner ở Nga vào cuối tuần trước, ông Orbán cho rằng sự kiện này không mang nhiều ý nghĩa bởi nó không có tác động nào đến triển vọng về một lệnh ngừng bắn ở Ukraine. Cùng ngày, Reuters dẫn lời Ngoại trưởng Thụy Điển, ông Tobias Billström cho biết Thụy Điển đã đáp ứng tất cả các yêu cầu cho Thổ Nhĩ Kỳ đặt ra để gia nhập NATO. Trong cuộc họp báo với Ngoại trưởng Anh James Cleverly, ông Billström nói Thụy Điển đã hoàn thành các yêu cầu liên quan đến việc chống khủng bố để gia nhập vào liên minh. Yêu cầu này được đặt ra trong thỏa thuận ba bên giữa Phần Lan, Thụy Điển và Thổ Nhĩ Kỳ. Ông nói thêm, luật mới đã có hiệu lực ở Thụy Điển. Luật quy định việc tham gia vào các tổ chức khủng bố dưới bất kỳ hình thức nào đều là bất hợp pháp. Chúng tôi đang thực hiện những phần cuối cùng trong thỏa thuận. Ngoại trưởng Anh James Cleverly nói thêm rằng Vương quốc Anh sẽ tiếp tục thúc đẩy quá trình gia nhập NATO của Thụy Điển. Thụy Điển đã nộp đơn xin gia nhập NATO sau khi xung đột Nga-Ukraine nổ ra vào năm ngoái. Nhưng đơn xin đã bị các thành viên NATO là Thổ Nhĩ Kỳ và Hungary từ chối. Khi được hỏi liệu Anh đã nói chuyện với Thổ Nhĩ Kỳ về lập trường của mình chưa, ông Cleverly cho biết ông đã nói chuyện với người đồng cấp Thổ Nhĩ Kỳ và nói rõ lập trường của Anh. Ông nói thêm, việc Thụy Điển trở thành thành viên của Liên minh cũng sẽ mang lại lợi ích cho Thổ Nhĩ Kỳ. Các quốc gia cũng như các quan chức EU vào hôm 27 tháng 6 đã thông qua loạt quy tắc hạn chế những công ty công nghệ lớn sử dụng dữ liệu của doanh nghiệp và người dùng châu Âu. Luật này đặt ra với mục tiêu đề phòng các chính phủ nước ngoài truy cập bất hợp pháp vào những dữ liệu quan trọng của người dùng EU. Thông tin được Reuters đăng tải mới đây. Ủy ban châu Âu đã đề xuất đạo luật dữ liệu vào năm ngoái để điều chỉnh dữ liệu trong các thiết bị thông minh, máy móc và sản phẩm tiêu dùng nhằm kiềm chế sức mạnh của những gã khổng lồ công nghệ Mỹ. Những lo ngại của EU về vấn đề dữ liệu đã tăng lên sau những tiết lộ của cựu nhân viên tình báo Mỹ Edward Snowden vào năm 2013 liên quan đến việc Mỹ thực hiện hàng loạt các hoạt động giám sát. Thỏa thuận đã đạt được sau 7 giờ đàm phán. Ủy viên phụ trách lĩnh vực công nghiệp của EU, ông Thierry Breton cho biết, thỏa thuận về đạo luật dữ liệu là một cột mốc quan trọng trong việc định hình lại không gian kỹ thuật số. Chúng tôi đang trên con đường xây dựng một nền kinh tế dữ liệu thịnh vượng của EU theo cách đổi mới và cởi mở dựa trên những điều kiện của chúng tôi. Luật mới trao cho cả cá nhân và doanh nghiệp nhiều quyền kiểm soát hơn đối với dữ liệu được tạo thông qua các đối tượng máy móc và thiết bị thông minh, cho phép sao chép hoặc truyền dữ liệu dễ dàng từ các dịch vụ khác nhau. Tiếp tục chương trình với tin tức đáng chú ý khác. Một nghiên cứu của Reuters về mối liên hệ với chế độ nô lệ của đương kim Tổng thống và các cựu Tổng thống Mỹ vẫn còn sống đã được công bố. Theo kết quả nghiên cứu, ông Donald Trump là cựu nguyên thủ quốc gia còn sống duy nhất của Mỹ không có dính líu đến chế độ nô lệ.
Báo cáo nêu rõ, tổ tiên của đương kim Tổng thống Joe Biden cũng như các cựu Tổng thống Barack Obama, George Walker Bush, Bill Clinton và Jimmy Carter đều là hậu duệ của các chủ nô. Theo nghiên cứu, mối quan hệ của Obama với chế độ nô lệ từ phía gia đình của mẹ ông. Hồ sơ điều tra dân số chỉ ra rằng cụ cố của ông Biden sở hữu một cậu bé nô lệ 14 tuổi vào năm 1850. Nhà Trắng chưa bình luận về mối liên hệ này. Reuters cho biết, tổ tiên của ông Trump di cư đến Mỹ từ Đức vào năm 1885. 20 năm sau, khi chế độ nô lệ bị Quốc hội Mỹ bãi bỏ. Nghiên cứu cũng cho thấy, vào năm ngoái, 11 trong số 50 thống đốc các bang của Mỹ có mối liên hệ với chế độ nô lệ. Hai thẩm phán Tòa án tối cao Hoa Kỳ, Amy Coney Barrett và Neil Gorsuch cũng có mối liên hệ tương tự. Trong Quốc hội Mỹ, tỷ lệ các đảng viên Cộng hòa có mối liên hệ tổ tiên với chế độ nô lệ là 28%, cao gấp 3 lần Đảng Dân Chủ với tỷ lệ chỉ 8%. Nghiên cứu cũng chỉ ra rằng tổ tiên của các nhà lập pháp Hoa Kỳ nằm trong số những người giàu có nhất nước Mỹ vào thời điểm đó. 3/4 trong số họ nằm trong nhóm 10% số người giàu nhất nước Mỹ trước khi chế độ nô lệ bị bãi bỏ. Mới đây, ABC News đã công bố đoạn ghi âm giọng nói của cựu Tổng thống Mỹ Donald Trump liên quan đến việc ông nắm giữ các tài liệu mật sau khi rời Nhà Trắng. Được biết, đoạn ghi âm được thu lại trong lúc ông Trump đang nói chuyện với một nhân viên giấu tên ở Westminster, New Jersey vào năm 2021. Ông Trump hiện đang kháng cáo các cáo buộc liên quan đến việc ông lưu giữ trái phép các tài liệu tuyệt mật khi rời Nhà Trắng năm 2021. Cựu Tổng thống Mỹ đã không nhận tội tại Tòa án Liên bang Florida hôm 27 tháng 6. Ông hiện đang đối mặt với 37 tội danh, bao gồm vi phạm đạo luật gián điệp, âm mưu cản trở công lý và khai man với các nhà điều tra. Các chuyên gia luật an ninh quốc gia đã bị choáng ngợp trước hàng loạt bằng chứng trong bản cáo trạng nhắm vào ông Trump, bao gồm các tài liệu, hình ảnh, tin nhắn văn bản, âm thanh và lời khai của nhân chứng. Các luật sư của ông Trump vẫn chưa lên tiếng phản hồi. Ông Trump đã gọi vụ việc là một cuộc săn phù thủy được dàn dựng bởi những kẻ thù chính trị của ông. Ông đã tuyên bố rằng những tài liệu mà ông mang đi khi rời Nhà Trắng đều đã được giải mật và không còn được xem là tuyệt mật. Thưa quý vị, đợt nắng nóng kéo dài đang tiếp tục bao trùm các khu vực miền Nam nước Mỹ trong ngày 27 tháng 6, với nhiệt độ tăng cao phổ biến trên 38 độ C. Ghi nhận tại một số thành phố lớn, Dallas có nhiệt độ 43 độ C, New Orleans gần 44 độ C và Mobile là khoảng 42 độ C. Nhiệt độ như thiêu đốt này xảy ra là do vòm nhiệt, một hiện tượng thời tiết gây khó chịu và cực kỳ nguy hiểm. Cơ quan chức năng đã kêu gọi người dân tránh tiếp xúc trực tiếp với ánh nắng mặt trời và uống nhiều nước. Cuối tuần trước, nắng nóng đã cướp đi sinh mạng của một cậu bé 14 tuổi đang đi bộ đường dài trong công viên quốc gia Big Bend ở Texas, khi nhiệt độ ngoài trời lên tới gần 49 độ C. Cha dượng của nạn nhân đã cố gắng tìm kiếm sự giúp đỡ và cũng không may qua đời vì một vụ tai nạn sau đó. Cơ quan khí tượng quốc gia cho biết khoảng 62 triệu người sống tại khu vực trải dài từ bang Arizona đến bờ biển Florida sẽ đối mặt với cái nóng ngột ngạt tới ngày 4 tháng 7. Theo các nhà khoa học, việc thời tiết khắc nghiệt xuất hiện với tần suất và cường độ ngày càng tăng trên khắp nước Mỹ là một hệ quả của biến đổi khí hậu do con người gây ra. Trong khi đó, theo báo Arab News, Bộ Y tế Ả Rập Xê Út đã gửi thông điệp cảnh báo tới tất cả các tín đồ hành hương Hajj, yêu cầu họ tránh tiếp xúc trực tiếp với ánh nắng mặt trời. Trung tâm Khí tượng Quốc gia nước này trước đó đã cảnh báo nhiệt độ ở thành phố Mecca có thể lên tới 45 độ C. Bộ Y tế Ả Rập Xê Út đã tăng cường công tác chuẩn bị đối phó với các trường hợp say nắng kiệt sức vì nắng nóng có thể xảy ra trong năm nay. Bộ đã phân bổ 217 giường cho nạn nhân say nắng với 166 giường trong bệnh viện tại các thánh địa với 51 giường ở Mecca. Bộ cũng đã tăng cường cảnh giác và gửi các thông điệp tuyên truyền cho khách hành hương năm nay. Bộ Y tế nước này cho biết các thông điệp nâng cao nhận thức bằng nhiều ngôn ngữ đã được gửi đến các tín đồ hành hương. Với sự hợp tác của các công ty viễn thông, các công ty tuyên truyền đã giúp các tín đồ tránh được tác hại của nắng nóng gay gắt. Phát ngôn viên Bộ Y tế của Vương quốc, ông Mohammed Abdul Ali, khuyên các tín đồ hành hương nên sử dụng ô và nước uống. Ở Bangladesh, hàng nghìn người trong ngày 27 tháng 6 đã chen chúc lên phà và xe lửa rời khỏi thủ đô Dhaka cùng gia đình để về quê nhân lễ Eid al-Adha của người Hồi giáo. Bất chấp những trận mưa lớn, các bến tàu, ga xe lửa và bến xe buýt chật kín người. Eid al-Adha là một trong hai kỳ lễ chính của người Hồi giáo kéo dài 3 ngày, đánh dấu kết thúc lễ hành hương Hajj năm nay. Đây là dịp để người Hồi giáo tưởng nhớ sự sẵn lòng hy sinh con trai của nhà tiên tri Abraham
theo mệnh lệnh của Thượng Đế, trước khi được Thượng Đế trao cho một con cừu làm vật hiến tế thay thế. Thưa quý vị, nhân dịp bộ phim Barbie phiên bản người đóng ra mắt, ngôi nhà búp bê Barbie ngoài đời thực trên bờ biển nước Mỹ sẽ mở cửa đón tiếp du khách nghỉ qua đêm 2 ngày tại đây vào tháng 7. Ngôi nhà mơ ước của Barbie nằm trên bờ biển của thành phố Malibu, bang California, Mỹ. Dinh thự được xây dựng theo nguyên mẫu ngôi nhà của búp bê Barbie đồ chơi, với tông hồng chủ đạo. Bên trong có hồ bơi, nhiều khu vực giải trí và sàn nhảy. Người hâm mộ sẽ có thể qua đêm trong căn phòng theo chủ đề về con ngựa của Ken, bạn trai lâu năm của búp bê Barbie, vào ngày 21 và 22 tháng 7 bằng cách gửi yêu cầu đặt phòng trên Airbnb. Theo thông cáo báo chí của Airbnb, người lưu trú sẽ không cần phải trả phí. Barbie, bộ phim về búp bê mang tính biểu tượng của đạo diễn Greta Gerwig với sự tham gia của hai diễn viên đóng chính là Margot Robbie và Ryan Gosling sẽ ra rạp vào ngày 21 tháng 7.